Đây là lần đầu tiên mình móc một chiếc chân váy và trời ơi ưng dã man. Kiểu dáng thì cũng đơn giản thôi nhưng mặc lên cực kỳ tôn chân và tôn eo. Nếu bạn cũng thấy chân váy này xinh thì hãy xem hết video để mình hướng dẫn bạn cách móc một em nhé. Mình đã phân vân rất nhiều rằng nên thêm nơ hay không thêm nơ, và cuối cùng thì mình đã để cả hai. Thích cái nào thì bạn có thể xoay cái đó lên đằng trước. Váy được điều chỉnh bằng dây cột ở bên hông nên bạn có thể dễ dàng thay đổi kích thước phần thắt lưng. Chiều dài phổ thông cho các mini skirt hiện nay là từ 27 đến 29 cm. Váy của mình dài 27 cm. Nó sẽ khá ngắn và chắc chắn mọi người sẽ cần quần bảo hộ để có thể thoải mái đứng lên ngồi xuống. Nếu bạn thích chân váy dài hơn thì có thể móc thêm hàng. Mọi người cứ cố gắng vừa móc vừa ướm thử để có được thành phẩm ưa bạn nhất nha. Về phần nguyên liệu mình sử dụng hết 4 cuộn len bông xù, tức là khoảng 400g. Bắt buộc phải là len bông xù nhá, không được là len khác đâu. Kim móc 4.5mm, kéo và thước dây. Vì len bông xù rất khó để thấy các chân móc nên trong video này mình sẽ sử dụng một loại len khác để dễ minh họa các mũi móc hơn nhé. Bắt đầu với việc tạo nút thắt, sau đó thì mọi người sẽ lên bính cho mình đến khi nào mà vừa được vòng quanh thắt lưng nhé. Móc thêm 2 bính nữa. 1 2. Móc một mũi kép đơn vào chân thứ 3 tính từ kim móc. Mũi kép đơn đầu tiên. Một mũi kép đơn nữa vào cái chân móc tiếp theo. Mũi kép đơn thứ 2. Và tiếp tục mọi người sẽ móc một mũi kép đơn vào mỗi bính. Thế là xong hàng 1. Sau khi móc xong hàng 1 thì mọi người cố gắng đo cho mình thêm một lần nữa vòng quanh thắt lưng. Tốt nhất là thiếu hơn là thừa nha. Sang hàng 2 mình sẽ lên 2 mũi bính và móc một kép đơn vào mỗi chân. Bắt đầu từ chân đầu tiên luôn, mọi người nhớ móc hết không chừa chân nào cả nha. Vì len bông xù khá khó để thấy chân mũi nên mọi người dễ móc thiếu. Có thể khắc phục bằng cách là đếm số mũi của mỗi hàng. Móc như vậy thêm 2 hàng nữa thì mình sẽ có tổng là 4 hàng. Phần đai lưng như vậy là đã hoàn thiện rồi. Hàng thứ 5 mình sẽ móc 3 mũi kép đơn vào mỗi chân để tạo độ phồng cho váy. Bắt đầu hàng với 2 mũi bính. 2 mũi bính này mình sẽ tính là một mũi kép đơn nên cái chân đầu tiên thì mình sẽ chỉ móc thêm 2 mũi kép đơn nữa thôi. Mũi kép đơn đầu tiên. Mũi kép đơn thứ 2. Vậy là xong chân đầu tiên. Các chân còn lại mình sẽ móc 3 mũi kép đơn vào mỗi chân. 1 2 3. Một 2 và 3. Làm như vậy cho đến hết hàng. Váy của mình sẽ bắt đầu có hiệu ứng tua rua như thế này. Nó hơi nhún lên một chút. Từ hàng 6 trở đi thì mình sẽ móc một kép đơn vào mỗi chân y như 4 hàng đầu vậy. Vẫn lên 2 bính khi sang hàng mới. Và móc một mũi kép đơn bắt đầu từ chân móc đầu tiên. Mình không nhớ số hàng mình đã móc và bây giờ thì cũng bất khả thi để ngồi đếm lại luôn. Mọi người móc cho đến khi nào mà cái váy nó dài khoảng 27cm như mình
là đủ ha. Hoặc muốn dài hơn thì cứ thêm hàng cho đến khi ưng. Nhưng mà váy ngắn thực sự rất là tôn chân nha, nên bạn đừng để dài quá. Mình khâu cố định nửa phần dưới của váy và để hở nửa phần trên để dễ chồng váy vào, và sẽ thu hẹp nó bằng dây cột váy. Khâu váy thì mình cũng khâu đại thôi, mình sẽ dùng kim khâu len để luồn len qua các mũi theo chiều ngang. Không cần quá quan trọng cái thuật may ở đây đâu, tại vì là len bông xù cũng sẽ che hết, mình không thể thấy được cái vết khâu nữa. Và mọi người chú ý cho mình là khâu một ít thôi, chỉ khoảng nửa váy, hoặc là làm sao để cho đủ rộng để mình có thể chồng váy qua được phần hông. Sau đó thì mình sẽ làm thêm dây cột váy bằng cách là móc mũi bính cho đến khi đạt 100cm, luồn dây váy vào váy theo hình zigzag bằng kim móc. Cột thêm các đoạn len nhung nhỏ để tạo những chiếc nơ nhỏ xinh xinh nếu bạn thích.